Chào mừng quý vị đến với bản tin quốc tế ngày 8 tháng 9 của FBNC với những thông tin nổi bật sau đây. Khi Mỹ Nhật càng liên thủ ủng hộ Đài Loan, Trung Quốc lại càng gia tăng sức ép quân sự. Trước tình hình đó, quân đội Đài Loan vừa diễn tập hạ cánh khẩn cấp chiến đấu cơ, chuẩn bị sẵn sàng cho tình huống nguy hiểm nhất. Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản tuyên bố vận mệnh Đài Loan là tối quan trọng đối với xứ sở mặt trời mọc. Trên trường quốc tế, NATO báo động hiểm họa khi Trung Quốc ráo riết xây hầm phóng tên lửa hạt nhân. Ngoài ra, phải chăng Trung Quốc đã vô tình lộ kế hoạch phát triển vũ khí siêu vượt âm, nóng lòng tiêu diệt tiêm kích Mỹ? Cùng lúc đó, tại chảo lửa Afghanistan, Trung Quốc tái khẳng định sẽ hết lòng ủng hộ chính phủ mới của Afghanistan. Tổng thống Biden tiếp tục bị đè nén dưới áp lực quá lớn của việc sơ tán. Một số tin tức đáng chú ý khác, Chân Dung chính trị gia được kỳ vọng trở thành nữ thủ tướng đầu tiên của Nhật Bản. Biến thể đáng lo ngại MU đã lây lan hầu hết các bang nước Mỹ. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin ngày 8 tháng 9 của FBNC. Liên tiếp trong nhiều ngày qua, Đài Loan đang miệt mài với cuộc chạy đua nâng cao tiềm lực. Vào cuối tuần trước, lực lượng cảnh sát biển Đài Loan CGA và thủy quân lục chiến đóng trên đảo Đông Sa, còn gọi là đảo Pratas, hiện do Đài Loan kiểm soát, đã tiến hành một cuộc diễn tập quân sự với tên lửa Castro nội địa để kiểm tra khả năng chiến đấu và phòng thủ của họ. Đến đầu tuần này, một nguồn tin quân sự từ Đài Loan nói với hãng tin CNA rằng một cuộc diễn tập cất và hạ cánh khẩn cấp máy bay quân sự trên đường bộ thông thường sẽ diễn ra vào sáng sớm ngày 15 tháng 9 và có sự tham gia của cả 3 mẫu máy bay chiến đấu trong hạm đội của Đài Loan. Cuộc diễn tập sẽ bắt đầu lúc 6 giờ 30 phút sáng trên một đoạn đường dài 3 km của tỉnh lộ số 1 gần thị trấn Jiadong và Phan Liao ở quận Pinh Tung, với sự góp mặt của máy bay chiến đấu phòng thủ bản địa IDF, chiến đấu cơ F-16V, tiêm kích đa nhiệm Mirage 2005 và một máy bay cảnh báo sớm trên không E-2K. Các máy bay này sẽ diễn tập hạ cánh khẩn cấp trên đường cao tốc lần lượt theo hiệu lệnh. Nguồn tin cho biết, cuộc diễn tập nhằm kiểm tra khả năng hạ cánh trên đường lộ của từng máy bay trong trường hợp đường băng của căn cứ không quân Pinh Tung gần đó bị quân địch phá hoại nghiêm trọng. Đây sẽ là lần đầu tiên một cuộc diễn tập như vậy được thực hiện trên một đoạn đường giao thông thuần túy, với các đèn hiệu và tuyến đường kết nối với các thành phố. Đây là một phần trong chuỗi bài tập của cuộc tập trận Hán Quan thường niên kéo dài từ ngày 13 đến 17 tháng 9. Khu vực ở thị trấn Jiadong được sử dụng cho cuộc diễn tập là một trong 5 dự án đường giao thông tích hợp được xây dựng ở Đài Loan nhằm đáp ứng các cuộc hạ cánh và cất cánh khẩn cấp của máy bay phản lực quân sự trong trường hợp xảy ra chiến tranh. Các giải hạ cánh khẩn cấp khác nằm trên quốc lộ 1 ở quận Madu và Rende ở thành phố Đài Nam, quận Hutan ở thành phố Chương Hóa và quận Mission ở thành phố Gia Nghĩa. Những đoạn hạ cánh này cũng đều được tập dượt thử nghiệm trước đó. Nói riêng về các cuộc tập trận Hán Quan, đây là cuộc diễn tập lớn được tổ chức kể từ năm 1984, tái hiện kịch bản chiến tranh thực tế dưới hình thức diễn tập bắn đạn thật và cả mô phỏng trên máy tính. Tờ Focus Taiwan cho biết mục tiêu của Hán Quan là nhằm kiểm tra khả năng sẵn sàng chiến đấu của Đài Loan khi đối mặt với cuộc tấn công tiềm tàng từ Trung Quốc. Bộ trưởng Quốc phòng Kishinobu hôm qua 7 tháng 9 nói với báo Mainichi rằng Nhật Bản không thể khoanh tay đứng nhìn Đài Loan tự sinh tự diệt, bởi Tokyo và Đài Bắc đều chia sẻ các giá trị chung như tự do và dân chủ. Hơn nữa, trước sức ép và sự bành trướng của Trung Quốc ở khu vực, vấn đề eo biển đối với Nhật Bản có thể nói là môi hở răng lạnh. Nếu một bên gặp bất trắc thì cũng ảnh hưởng to lớn đến an ninh quốc phòng của bên còn lại. Ông Kishi, em trai của cựu Thủ tướng Shinzo Abe nhấn mạnh rằng mặc dù Trung Quốc không minh bạch về ngân sách quốc phòng, nhưng con số đó nhiều gấp 4 lần ngân sách quốc phòng Nhật Bản. Ông Kishi còn nói thêm Đài Loan là đồng minh quan trọng của Nhật và nằm sát cạnh nhau về khoảng cách địa lý. Do đó, Tokyo không thể nào bỏ mặc những sự kiện diễn ra ở eo biển Đài Loan. Vận mệnh của Đài Loan là cực kỳ quan trọng đối với Nhật Bản. Theo báo Liberty Times, Nhật Bản đang phát triển hệ thống đánh chặn tên lửa. Đồng thời, các quan chức nước này đang tranh luận về việc có nên bổ sung tên lửa có khả năng tấn công mục tiêu trong lãnh thổ của kẻ thù hay không. Về việc này, ông Kishi nhận định môi trường xung quanh đang thay đổi rất nhanh chóng và Nhật Bản không có nhiều thời gian để do dự. Hiện Nhật Bản được cho là có thể triển khai tên lửa đến đảo Ishigaki để bảo vệ lãnh thổ của nước này và cả Đài Loan trước nguy cơ tấn công với hỏa lực áp đảo của Trung Quốc. Những phát ngôn mới đây của Bộ trưởng Quốc phòng Kishi đã một lần nữa thể hiện sự quyết tâm hậu thuẫn Đài Loan của Nhật Bản và Mỹ. Ngay trước đó, tại diễn đàn đối thoại an ninh Ketagalan năm 2021, bà Kelly Craft, cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hiệp Quốc cũng cho rằng nếu không có Đài Loan, Mỹ có thể đánh mất cả khu vực chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Vì vậy, bà Craft khẳng định sự tồn vong của Đài Loan ảnh hưởng tới vận mệnh của cả Hoa Kỳ.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg vừa bày tỏ lo ngại trước việc Trung Quốc ra sức xây dựng nhiều hầm phóng tên lửa hạt nhân mới. Theo ông Stoltenberg, phát biểu tại một hội nghị của NATO về kiểm soát vũ khí, Trung Quốc đang gia tăng nhanh chóng đầu đạn hạt nhân và triển khai các hệ thống phóng phức tạp hơn. Đáng nói là điều này tiến hành không kiểm soát, vượt quá mục đích duy trì sức mạnh răn đe. Ông Stoltenberg kêu gọi là một cường quốc, Trung Quốc cần phải góp sức gánh vác trách nhiệm kiểm soát vũ khí trên toàn cầu. Hồi cuối tháng 7, Liên đoàn các nhà khoa học Mỹ FAS đã công bố nghiên cứu cho thấy Trung Quốc xây dựng nhiều công trình mới để phát triển vũ khí hạt nhân. FAS đưa ra hình ảnh vệ tinh, hé lộ các hầm phóng tên lửa hạt nhân đang được xây dựng hoành tráng ở khu tự trị Tân Cương miền Tây Bắc. Chỉ vài tuần trước đó, báo Washington Post báo cáo về một hầm phóng hạt nhân tương tự ở gần Ngọc Môn, tỉnh Cam Túc. Liên đoàn khoa học FAS ước tính Trung Quốc có khoảng 200 hầm phóng hạt nhân mới, nhiều hơn Nga và bằng một nửa Hoa Kỳ. Tuy nhiên, theo FAS, Trung Quốc có khoảng 350 đầu đạn hạt nhân, còn Mỹ và Nga đều có khoảng 4.000 đầu đạn trong kho dự trữ. Một số chuyên gia cho rằng Trung Quốc đang thực hiện chiến lược vỏ sò, tức là xây dựng số hầm phóng khổng lồ để tung hỏa mù, đánh lừa và còn nhằm răn đe đối thủ. Cũng như những chiếc vỏ sò úp úp mở, các bên không biết hầm phóng nào của Trung Quốc thật sự chứa tên lửa hạt nhân và sẽ muốn triệt tiêu toàn bộ, gây tốn kém tiền của quốc phòng. Trong khi đó, Bắc Kinh tốn chi phí ít hơn để xây dựng các hầm phóng, vả lại họ còn có thể dùng chúng để tấn công đầy bất ngờ. Trong cuộc chạy đua phát triển khí tài hiện đại, các loại vũ khí siêu vượt âm đang rất được chú trọng. Trung Quốc và Nga đã phát triển nhiều loại tên lửa siêu vượt âm trong những năm qua và nóng lòng muốn áp dụng công nghệ này đối với drone, thiết bị không người lái. Nhưng vấn đề đặt ra là làm sao để một chiếc drone bay gấp 5 lần tốc độ âm thanh có thể hạ cánh an toàn trở lại mặt đất. Vấn đề càng trở nên nan giải khi môi trường chiến đấu luôn rất phức tạp và khẩn cấp. Một chiếc máy bay hiện đại có thể dựa vào hệ thống phần mềm để tìm ra con đường hạ cánh tối ưu, và con người có thể can thiệp nếu máy móc bị hỏng. Tuy nhiên, với một vũ khí siêu vượt âm thì ngay cả hệ thống máy tính kiểm soát tối tân nhất cũng phải vật lộn để tìm ra tuyến đường đáp xuống an toàn. Vậy nên thật bất ngờ khi trên ấn phẩm công nghệ tên lửa chiến thuật, số phát hành hôm thứ Tư 31 tháng 8, ông Jai Phi và các cộng sự từ không quân thuộc Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA khẳng định rằng họ đã cải thiện được vấn đề hạ cánh vũ khí siêu vượt âm dựa trên nghiên cứu đối với mẫu drone có sẵn. Qua lời khẳng định trên, không quân POA đã vô tình xác nhận sự tồn tại của một chương trình phát triển vũ khí drone siêu vượt âm của Trung Quốc. Trước đây, cộng đồng quốc tế phần nào đoán được chương trình này qua các bức ảnh vệ tinh, tuy nhiên POA chưa bao giờ bình luận. Cách đây 2 năm, drone trinh sát tốc độ cao Wuzhen 8 đã xuất hiện trong một sự kiện diễu hành ở Bắc Kinh. Trung Quốc từng muốn dùng vũ khí này để đối phó với nhóm tác chiến tàu sân bay Mỹ trên Biển Đông. Cụ thể, drone Wuzhen 8 có thể bay nhanh khắp vùng biển, cung cấp thông tin mục tiêu rất chính xác cho các sát thủ diệt tàu sân bay của Trung Quốc như tên lửa đạn đạo chống hạm Đông Phong 21D và tên lửa đạn đạo Đông Phong 26. Nếu xung đột bùng nổ, Wuzhen 8 sẽ là một cái gai trong mắt quân đội Mỹ do năng lực tình báo đáng gờm của nó. Quay lại với loại drone siêu vượt âm mà Trung Quốc đang phát triển, nó có tiềm năng được dùng để chống lại các tiêm kích Mỹ như F-22 và F-35. Theo giáo sư Wang Xin từ Đại học Kỹ thuật Không quân cho biết trong một hội nghị khoa học hồi năm ngoái ở Tây An. Trong cận chiến, công nghệ tàng hình trở nên vô tác dụng và không có loại tiêm kích tàng hình nào có thể tiếp tục ẩn thân sau khi đã phóng một quả tên lửa hay thả xuống một quả bom. Khi đó, drone siêu vượt âm mà Trung Quốc đang phát triển có thể được phóng lên từ hệ thống trên mặt đất, nhắm trúng mục tiêu là một chiếc F-22 hay F-35 của Mỹ chỉ trong vài giây ngắn ngủi. Tuy nhiên, như đã đề cập ở trên, vấn đề là làm cách nào để thu hồi drone siêu vượt âm, đưa nó đáp xuống căn cứ không quân gần nhất. Chuyên gia Dai từ không quân POA cho rằng họ có thể tính toán để chiếc drone với tốc độ gấp 5 lần âm thanh từ độ cao 30 km có thể tác động cơ ở khoảng cách xa 200 km trước khi bay thấp dần và cuối cùng hạ cánh trên đường băng. Nhưng như vậy, vũ khí sẽ mất đi tính linh hoạt, cơ động. Một giải pháp khác là cho drone chuyển động theo hình chữ S để giảm quán tính khi hạ cánh. Thế nhưng việc này có thể gây áp lực quá lớn và làm gãy cánh hoặc đứt đôi thân máy bay. Tóm lại, Trung Quốc đang tiến thêm một bước nữa trong kế hoạch chế tạo drone siêu vượt âm tiêu diệt tiêm kích tàng hình Mỹ. Thế nhưng hành trình phía trước của các nhà nghiên cứu POA vẫn còn rất dài và gian nan. Trong cuộc chạy đua khí tài, không có điều kiện loại trừ bất kỳ ứng viên nào. Hiện tại, Bộ Quốc phòng Nhật Bản đã có kế hoạch triển khai thêm khoảng 20 chiếc chiến đấu cơ tàng hình F-35B theo từng giai đoạn từ năm tài chính 2024. Bộ Quốc phòng Nhật Bản đã nói với chính quyền địa phương vào tháng 7 rằng căn cứ Nyutabaru ở tỉnh Miyazaki, Tây Nam Nhật Bản của lực lượng phòng vệ trên không là địa điểm thích hợp nhất để triển khai các máy bay phản lực F-35B. Tuy vậy, vì lý do lo ngại tiếng ồn và khả năng xảy ra tai nạn, mãi đến đầu tuần này, thị trưởng Kojima Soshi của thị trấn Shintomi, tỉnh Miyazaki mới nói với hội đồng thành phố rằng chính quyền thị trấn muốn tổ chức tham vấn với Bộ Quốc phòng. Với dự thảo, thị trấn sẽ chấp nhận kế hoạch.
Thị trưởng Kojima cho rằng những ưu tiên trong các quyết định của ông đều là để chống ô nhiễm tiếng ồn. Bộ Quốc phòng gần đây đã đề xuất mở rộng khu vực, di dời một số khu vực nhà ở để cải thiện vấn đề tiếng ồn, nhưng kế hoạch có thể bị trì hoãn trừ khi thị trấn chấp nhận các máy bay chiến đấu. Các cuộc họp giao ban cho đại diện của cư dân đã không được tổ chức vì đại dịch coronavirus. Cũng về Nhật Bản, nhưng là câu chuyện trên chính trường. Cụ thể là chuyện ai sẽ kế nhiệm ông Yoshihide Suga leo lái xứ sở mặt trời mọc trong những năm tới. Trong số các ứng viên nổi lên hiện nay, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Nội vụ Sane Takechi được chú ý bậc nhất. Bà được kỳ vọng sẽ trở thành nữ thủ tướng đầu tiên trong lịch sử Nhật Bản. Bà Takechi, nữ chính trị gia nổi trội nhất ở Nhật Bản nhiều năm gần đây, là một đồng minh của cựu thủ tướng Shinzo Abe. Bà được ông Abe ủng hộ giành chiến thắng tại cuộc bầu cử trong đảng cầm quyền Dân chủ tự do LDP sắp diễn ra vào ngày 29 tháng 9. Sớm nhất vào tuần này, bà Takechi dự kiến sẽ tuyên bố tầm nhìn của mình nếu đắc cử. Sự tham gia của cựu Bộ trưởng Nội vụ khiến đường đua giành ghế thủ tướng Nhật Bản càng thêm gay cấn sau khi ông Suga gây sốt với quyết định từ chức. Ông Taro Kono, Bộ trưởng phụ trách tiêm chủng và cải tổ bộ máy chính quyền, dự kiến sẽ tuyên bố tranh cử vào tuần này. Theo khảo sát của báo Nikkei, ông Kono đang được cử tri yêu thích nhất với 16% tỷ lệ ủng hộ. Đứng thứ nhì là cựu Bộ trưởng Quốc phòng Shigeru Ishiba, người vẫn chưa tiết lộ ý định tranh cử. Thứ ba là Fumio Kishida, cựu Ngoại trưởng đã tuyên bố tranh cử. Đảng cầm quyền LDP sẽ chọn một gương mặt lãnh đạo mới ngay trước thềm tổng tuyển cử. Nếu bà Takechi giành chiến thắng trong cuộc đua này vào ngày 29 tháng 9, thì có thể giành được sự ủng hộ vô cùng to lớn của đảng LDP phía sau lưng. Do đó chỉ còn cách ghế thủ tướng một bước chân. Bà Takechi cũng là nữ chính trị gia thứ hai chạy đua giành vị trí lãnh đạo LDP sau bà Yuriko Koike năm 2008, người đang giữ chức thống đốc Tokyo. Bà Takechi đã được bầu vào Hạ viện 8 lần và không thuộc phe phái nào trong đảng LDP. Dù vậy, bà nhận được sự hậu thuẫn từ các đảng viên bảo thủ phe Hosoda, phe có tiềm lực mạnh nhất, với cựu Thủ tướng Abe cũng từng là thành viên. Ngoài ra, bà Takechi đã giành được nhiều nền móng ủng hộ khác. Bà đã hé lộ kế hoạch tranh cử từ tháng 8. Cựu Bộ trưởng Nội vụ tốt nghiệp Viện Chính sách Quản lý của Matsushita và từng đứng đầu văn phòng chính sách của LDP, một trong 3 văn phòng quan trọng nhất của đảng. Trở lại với vấn đề Afghanistan, Trung Quốc đầu tuần này đã nhắc lại lập trường ủng hộ Afghanistan trong việc thành lập một chính phủ mở và thống nhất. Trước đó, lực lượng Taliban cũng đã đánh tiếng bày tỏ hy vọng về sự hỗ trợ của Trung Quốc đối với việc tái thiết và phát triển Afghanistan sau tuyên bố giành quyền kiểm soát tỉnh Panjshir, thành trì cuối cùng của quân kháng chiến chính phủ Afghanistan. Hôm thứ Hai 6 tháng 9, ông Uông Văn Bân, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết tại một cuộc họp báo thường lệ rằng quan điểm của Trung Quốc về vấn đề Afghanistan là nhất quán và rõ ràng. Ông Uông nhấn mạnh Trung Quốc luôn tôn trọng chủ quyền, độc lập và toàn vẹn lãnh thổ của Afghanistan, cũng như ủng hộ nhân dân Afghanistan độc lập lựa chọn con đường phát triển phù hợp với điều kiện quốc gia của mình. Ngoài ra, Bắc Kinh cũng ủng hộ chính phủ mới của Afghanistan theo đuổi các chính sách đối nội và đối ngoại ôn hòa, thận trọng, kiên quyết đấu tranh chống lại các lực lượng khủng bố và phát triển quan hệ hữu nghị với các nước khác, đặc biệt là các nước láng giềng. Câu trả lời của phát ngôn viên Trung Quốc được đưa ra khi một phóng viên đặt câu hỏi về nguồn tin. Trung Quốc cùng với Thổ Nhĩ Kỳ, Nga, Iran, Pakistan và Qatar đã được Taliban mời tham dự một sự kiện dành riêng cho thông báo về thành phần của chính phủ Afghanistan mới. Trước đó, Tolo News cũng đã đưa tin về lời mời này. Cũng trong cùng ngày thứ Hai 6 tháng 9, người phát ngôn Taliban Zabihullah Mujahid cũng lặp lại hy vọng hợp tác với Trung Quốc trong nhiều lĩnh vực, bao gồm kinh tế, thương mại và xây dựng cơ sở hạ tầng, bao gồm cả các dự án thủy lợi, thủy điện, đường ống dẫn khí đốt tự nhiên. Ông Mujahid nói thêm rằng Taliban muốn thiết lập quan hệ tốt với thế giới và Trung Quốc là một phần quan trọng trong số đó. Trong lúc đó, chính quyền Tổng thống Joe Biden đang phải đối mặt với áp lực ngày càng lớn trong bối cảnh báo cáo rằng hàng trăm người, bao gồm cả người Mỹ, đã bị ngăn không cho bay ra khỏi một sân bay ở miền Bắc Afghanistan trong một tuần. Marina Legri, người sáng lập và giám đốc điều hành của một tổ chức phi chính phủ nhỏ của Mỹ đang hoạt động ở Afghanistan cho biết 600 đến 1.300 người, bao gồm nhiều cô gái trẻ từ 16 đến 23 tuổi, đã chờ đợi gần sân bay Mazar-i-Sharif suốt một tuần. Theo Guardian, con số mà cô Legri đề cập đến còn bao gồm 19 người Mỹ, mặc dù những người đó không có ai thuộc nhóm của cô. Những người chờ đợi để được di tản đang ở nhiều nơi khác nhau trong thành phố. Chia sẻ với AFP, cô Legri nói rằng đã 7 ngày trôi qua và không có động tĩnh gì. Taliban chỉ đơn giản là không để cho bất cứ ai di chuyển.
tổ chức của cô Legri có trụ sở tại Virginia, Mỹ, chuyên đào tạo khả năng lãnh đạo cho các cô gái Afghanistan bằng các hoạt động thể chất như leo núi. Những cô gái này đều là người Hazara, một dân tộc thiểu số ở Afghanistan từng phải đối mặt với sự đàn áp nghiêm trọng khi Taliban kiểm soát đất nước lần cuối từ năm 1996 đến năm 2001. Trước tình hình các chuyến bay bị đình trệ, cô Legri đã bày tỏ sự thất vọng với chính quyền Mỹ. Một phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao cho biết hôm thứ Hai 6 tháng 9 rằng, trong khi Mỹ cam kết giúp đỡ những người Mỹ và những người Afghanistan có nguy cơ rời đi, nguồn lực của họ ở Afghanistan bị hạn chế nghiêm trọng. Người phát ngôn Mỹ nói với AFP rằng, chúng tôi không có nhân viên trên mặt đất, chúng tôi không có tài sản hàng không trong nước, chúng tôi không kiểm soát không phận, cho dù ở Afghanistan hay những nơi khác trong khu vực. Với những hạn chế này, chúng tôi cũng không có phương tiện đáng tin cậy để xác nhận các chi tiết cơ bản của các chuyến bay, bao gồm ai có thể tổ chức chúng, số lượng công dân Hoa Kỳ và các nhóm ưu tiên khác trên máy bay và nơi họ định hạ cánh. Nhưng chúng tôi sẽ giữ cho Taliban cam kết để mọi người tự do rời khỏi Afghanistan. Theo Guardian, tình thế hỗn loạn tại Afghanistan không chỉ khiến cho ông Biden vấp phải chỉ trích, mà ngay cả đảng Cộng hòa cũng đã tận dụng được thời cơ để hạ bệ hình ảnh của Tổng thống đương nhiệm. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã đến Qatar hôm 6 tháng 9 nhằm tìm kiếm sự hỗ trợ của nước này trong nỗ lực tiếp tục sơ tán người Mỹ và người Afghanistan gặp nguy hiểm rời khỏi quốc gia Trung Nam Á, hiện đặt dưới sự cai trị của Taliban. Trước khi ông Blinken tới Qatar, Bộ Ngoại giao Mỹ đã ca ngợi sự hỗ trợ không thể thiếu của Doha trong việc tạo điều kiện thuận lợi để quá cảnh cho công dân Mỹ, nhân viên đại sứ quán tại Kabul và những người Afghanistan gặp rủi ro. Bộ Ngoại giao Mỹ còn cho biết, ông Blinken mong muốn thảo luận với các quan chức Qatar về các nỗ lực mở cửa trở lại sân bay Kabul nhằm tạo điều kiện cho các hoạt động cứu trợ nhân đạo. Ngoài ra, Bộ Ngoại giao Mỹ cũng thông báo vừa sơ tán cho thêm 4 công dân Mỹ từ Afghanistan sau khi Mỹ kết thúc cuộc không vận lớn bậc nhất lịch sử vào hôm 30 tháng 8. Vẫn còn khoảng 100 công dân nước này và 1.000 người Afghanistan từng làm việc cho chính phủ Mỹ bị kẹt lại ở vùng chiến sự. Biến thể MU lần đầu tiên được phát hiện tại Colombia hồi tháng 1, hiện đã lây sang hơn 40 quốc gia. Tại Mỹ, biến thể MU đã xuất hiện tại Hawaii, Alaska và 47 bang khác. Chỉ còn duy nhất bang Nebraska là chưa phát hiện biến thể mới này, vốn được cho là rất dễ lây lan và có thể kháng vaccine. California hiện ghi nhận 384 người mắc biến thể MU, nhiều nhất cả nước Mỹ, trong đó bao gồm 167 ca ở hạt Los Angeles. Bác sĩ Barbara Ferrer, người đứng đầu cơ quan y tế hạt cho biết, sự lây lan mạnh mẽ của biến thể MU đã nhấn mạnh tầm quan trọng của tiêm chủng vaccine và duy trì các biện pháp phòng ngừa. Các biện pháp này có tác dụng chặn đứng đà lây nhiễm của virus, không để chủng sinh sôi nảy nở và từ đó làm hình thành biến thể mới nguy hiểm hơn. Hôm 30 tháng 8, Tổ chức Y tế Thế giới đã xếp MU vào nhóm biến chủng đáng quan tâm vì khả năng lây nhiễm quá nhanh. Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật Mỹ chưa xếp MU vào nhóm biến thể đáng lo ngại, tuy nhiên giới chức y tế đang theo dõi sát sao tình hình. Số ca nhiễm biến chủng MU tăng cao nhất vào giữa tháng 7, từ đó đến nay có chiều hướng giảm, tuy nhiên vẫn còn quá sớm để lạc quan về sự nguy hiểm của biến chủng virus mới. Tình hình dịch bệnh tại Mỹ vẫn đang diễn tiến rất nghiêm trọng khi các trung tâm y tế phải đối mặt với làn sóng khủng hoảng từ các ca bệnh nặng nguy kịch. Theo New York Post, bang Florida đang trải qua một đợt bùng phát lớn về biến thể Delta, khiến các bệnh viện quá tải. Theo dữ liệu mới nhất được công bố vào ngày 2 tháng 9, Sunshine State đã chứng kiến 129.240 trường hợp mắc mới và 433 trường hợp tử vong mới. Điều đáng nói, đa phần những người đang giành giật mạng sống với tử thần COVID-19 là những người chưa tiêm vaccine. Vì vậy, một bác sĩ ở Nam Florida vừa đưa ra quyết định gây tranh cãi, đó là từ chối điều trị cho những bệnh nhân nhiễm COVID-19 vì chưa tiêm chủng. Trong bức thư tay của mình gửi cho đài NBC 6, bác sĩ Lina Magrassini, một bác sĩ điều trị COVID-19 ở Nam Miami, đã cho rằng những người không tiêm vaccine đã phớt lờ gánh nặng đối với sức khỏe và hạnh phúc của cả xã hội, và đây là một sự trừng phạt từ bác sĩ. Bác sĩ này cho rằng FDA cũng đã phê duyệt vaccine Pfizer, do vậy đây là thời điểm áp dụng sự trừng phạt này một cách hợp lý cho những người không chịu tiêm chủng. Vào ngày 15 tháng 9, bác sĩ này sẽ chính thức áp dụng việc từ chối bệnh nhân chưa tiêm vaccine, nhưng sẽ có trường hợp ngoại lệ đối với những bệnh nhân không thể tiêm phòng COVID-19 vì lý do sức khỏe. Được biết, bác sĩ Maroccini là người thứ hai đưa ra yêu cầu từ chối bệnh nhân như vậy. Trước đó vào tháng 8, tiến sĩ Jackson Valentine ở Alabama, bang có tỷ lệ tiêm chủng thấp nhất cả nước, đã tuyên bố rằng ông sẽ không còn tiếp những bệnh nhân chưa được tiêm chủng bắt đầu từ ngày 1 tháng 10. Tiến sĩ Valentine lập luận rằng chưa có bất kỳ phương pháp điều trị tuyệt vời nào cho bệnh nhân nặng, nhưng đã có cách phòng ngừa tuyệt vời bằng vaccine.
Với riêng bác sĩ Maraschini, cô ấy cho rằng mình không vi phạm lời thề Hippocrates, một lời thề cổ xưa buộc các bác sĩ phải điều trị tốt nhất cho tất cả bệnh nhân. Bác sĩ Maraschini lý giải rằng lời thề Hippocrates dựa trên cơ sở khoa học và bác sĩ đang làm theo khoa học và vì lợi ích của người bệnh. Theo đạo luật quyền công dân của Mỹ, các bác sĩ không thể từ chối việc điều trị dựa trên độ tuổi, giới tính, chủng tộc, khuynh hướng tình dục, tôn giáo hoặc nguồn gốc quốc gia của bệnh nhân, nhưng không quy định rõ liệu bác sĩ có thể từ chối điều trị cho bệnh nhân vì tình trạng tiêm chủng hay không. Bác sĩ Maraschini nhắc lại lập luận của mình: "Tôi hiểu rằng mọi người được tự do lựa chọn, nhưng với tôi, đó là một vấn đề khi nó ảnh hưởng đến người khác." Siêu bão Ida càn quét nhiều vùng nước Mỹ, hiện vẫn để lại hậu quả nặng nề. Tại thành phố New York, giới chức báo cáo nhiều người đã mất tích bên dưới các căn hộ tầng hầm ngập nước vào hôm 5 tháng 9, vài ngày sau khi miền Đông Bắc nước Mỹ bị nhấn chìm trong mưa lớn và lũ lụt chưa từng thấy. Mới đây, trong video do cơ quan điều tra New York công bố, một viên cảnh sát đã nỗ lực tìm kiếm trong căn nhà ngập nước ngang đến ngực ở khu dân cư Woodside, quận Queens. Cảnh sát đã cố gắng lặn xuống nhưng vẫn không thể tìm thấy các nạn nhân mất tích. Nước lũ rút chậm và hệ thống điện dày đặc đã gây khó khăn đáng kể cho công tác tìm kiếm cứu nạn. Cuối cùng, cảnh sát New York đã nhờ đến đơn vị đặc biệt. Sau đó, nhóm thợ lặn chuyên nghiệp có mặt tại hiện trường và tìm thấy 3 người chết đuối. Theo Reuters, tính chung ở miền Đông Bắc nước Mỹ đến ngày 7 tháng 9, đã có 57 người thiệt mạng và 4 người khác mất tích do đợt mưa lũ kinh hoàng. Trong khi hầu hết mọi nơi trên thế giới đang vật lộn để khôi phục kinh tế và du lịch thời hậu Covid-19, thành phố Venice của Ý lại khổ sở vì lượng du khách quá đông. Vì vậy, giới chức Venice quyết định cần phải theo dõi mỗi cá nhân khách du lịch đặt chân tới thành phố kênh đào nổi tiếng này. Sử dụng 468 camera giám sát CCTV, cảm biến quang học và hệ thống truy vết điện thoại, giới chức Venice hiện có thể nắm được lịch trình di chuyển của tất cả cư dân và du khách, rằng họ đến từ đâu, dự định vui chơi ở đâu và tốc độ di chuyển như thế nào. Cứ mỗi 15 phút, cơ quan chức năng lại chụp màn hình để kiểm tra mật độ dân số trong thành phố, cũng như xem xét mức độ tập trung của những chiếc thuyền gondola trứ danh trên dòng kênh lớn. Giới chức cũng sẽ cảnh báo ngay lập tức nếu thuyền di chuyển quá tốc độ hoặc mực nước kênh đã dâng tới mức nguy hiểm. Cách đây 1 tháng, nhằm duy trì vẻ đẹp thơ mộng cổ kính của Venice, giới chức thành phố đã cấm mọi du thuyền khổng lồ đi vào khu vực đầm phá. Giờ đây, Venice tiếp tục giới thiệu quy định mới, yêu cầu các du lịch phải đăng ký đặt chỗ qua ứng dụng di động trước khi đến tham quan. Hơn nữa, mỗi du khách sẽ phải trả phí vào thành phố từ 3 đến 10 euro tùy vào từng thời điểm trong năm. Thị trưởng Venice, ông Luigi Brognaro cho biết, mục tiêu là phát triển ngành du lịch một cách bền vững. Ông thừa nhận các biện pháp mới có vẻ rất cứng rắn, nhưng đó là điều cần thiết ở nơi đón tiếp khoảng 25 triệu du khách mỗi năm. Tôi có thể đón nhận nguy cơ xảy ra biểu tình, kiên tụng, tất cả mọi hình thức phản đối khác, nhưng tôi có trách nhiệm đảm bảo Venice trở thành nơi đáng sống đối với mỗi cư dân và là nơi ghi dấu ấn tuyệt vời trong lòng các du khách ghé thăm, trích lời thị trưởng nói với báo giới hôm Chủ nhật vừa qua. Ông Brognaro cho biết thêm, Venice chưa xác định hẳn mức du khách ghé thăm mỗi năm. Tuy nhiên, các luật mới dự kiến có hiệu lực từ giữa mùa hè năm 2022 hoặc trễ hơn là năm 2023. Thật ra, kế hoạch đã được chuẩn bị tiến hành vào năm 2019 nhưng bị hoãn lại vì đại dịch Covid-19. Trong suốt thời gian phong tỏa năm 2020, thành phố Venice vắng bóng du khách, các dòng kênh trong xanh trở lại và cũng thật êm đềm khi không còn nghe tiếng động cơ ồn ào suốt ngày. Tuy nhiên, du khách đang bắt đầu túa về dày đặc ở quảng trường St. Mark trong mùa hè này. Đó cũng là hình ảnh bức bối khiến giới chức nhận ra rằng để thành phố có thể tiếp tục phát triển, họ cần phải duy trì số lượng du khách ở mức phù hợp. Chúng ta từng nghĩ rằng mọi đô thị trên thế giới đều đông đúc và náo nhiệt. Điều đó có thể đúng trước thời Covid-19, nhưng rồi virus corona đã xuất hiện và chia thế giới thành những bức tranh đầy màu sắc khác nhau. Có thành phố vẫn đang ngập tràn du khách thăm thú như Venice, cũng có nơi như Buenos Aires, thủ đô của Argentina. Thành phố này bị ốm nặng do Covid-19 và vết thương sẽ còn lâu mới lành. Khắp khu vực trung tâm, những tấm biển treo bên ngoài các cửa hàng để những dòng chữ dẹp tiệm, đóng cửa, cho thuê mặt bằng, đã giống như lời nhắc nhở đầy đau đớn về sự tàn phá của đại dịch đối với nền kinh tế quốc gia Nam Mỹ. Thành phố Buenos Aires đã đóng cửa các văn phòng chính quyền, khuyến nghị người dân làm việc ở nhà, buộc ngừng lại hoạt động kinh doanh quán cà phê, cửa hàng và hầu hết dịch vụ thương mại khác. Kinh tế thành phố lao dốc 9,2% năm 2020, tương đương với mức giảm của cả Argentina. Trên toàn quốc, các biện pháp chống dịch cứng rắn liên tục tiến hành, bao gồm yêu cầu trường học đóng cửa gần như cả năm, giao thông công cộng chỉ phục vụ cho nhân viên thiết yếu và các hoạt động xã hội duy trì ở mức tối thiểu.
Dịch Covid-19 chưa có dấu hiệu sớm biến mất, nhưng giới chức Buenos Aires quyết định đã đến lúc trả đông thành phố trước khi quá muộn. Nhà chức trách nỗ lực cách đem lại nguồn sinh khí cho khu vực trung tâm. Một số tòa nhà văn phòng thậm chí sẽ được chuyển đổi thành nhà ở để thu hút các cư dân thay vì những người đi làm xa, đến tối lại trở về vùng ngoại ô, bỏ lại những khu phố trung tâm vắng vẻ và ảm đạm. Trong nỗ lực phục hồi kinh tế hậu Covid-19, chính quyền Buenos Aires dự kiến sẽ chấp thuận một dự án mới về đề xuất trợ cấp cho các khoản vay thế chấp, đồng thời hỗ trợ cho các chủ đầu tư muốn chuyển đổi các tòa nhà văn phòng thành căn hộ chung cư, quyết tâm đưa thành phố cảng Buenos Aires trở lại nhịp sống sôi động vốn có. Du khách và các nhân viên sở thú Amnéville ở Pháp rất bất ngờ khi nhìn thấy hai bé sư tử châu Phi chào đời hôm 22 tháng 8. Bộ đôi sư tử nhí là con của vua đồng cỏ Helios 17 tuổi và sư tử cái Isis 12 tuổi. Cả hai đã từng đón đàn con vào năm 2013. Tuy nhiên, sở thú không kỳ vọng chúng có thể tiếp tục sinh nở do sư tử đực đã cao tuổi. Hai anh em sư tử nhí cùng với mẹ của chúng tạm thời được cách ly khỏi ông bố Helios cho đến khi các bé cai sữa. Sở thú đã quyết định giao trọng trách đặt tên cho công chúng quyết định, và mọi người đang thảo luận khá rôm rả trên các trang mạng xã hội của vườn thú Amnéville. Được biết, số lượng sư tử châu Phi đã giảm từ 100.000 cá thể vào năm 1970 xuống còn 35.000 cá thể đến năm 2021. Tại lục địa đen, loài vật oai hùng này bị đe dọa nghiêm trọng bởi nạn săn bắn và tình trạng suy thoái môi trường sống hoang dã. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngay hôm nay để luôn đồng hành cùng với chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!